Trong những ngày gần đây thì giá vé máy bay của các hãng hàng không đã tăng chóng mặt và xuất hiện tình trạng là các chuyến bay gần ngày bay thì hết vé. Và dù đã đặt trước gần 1 tháng nhưng giá vé của các hãng máy bay vẫn không giảm là bao. Khảo sát giá vé trên website chính thức của 3 hãng Vietnam Airlines, Vietjet Air, Jetstar, một chặng thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội cho thấy giá vé khá cao dù chưa tính các thuế phí phụ thu. Theo đó, giá vé của Vietnam Airlines là từ hơn 3 triệu đồng đến gần 5 triệu đồng một vé, Vietjet Air là từ 2 triệu đồng đến khoảng 2,2 triệu đồng một vé và Jetstar là từ gần 1,8 triệu đồng đến hơn 2 triệu đồng một vé. Đại diện các hãng hàng không cho biết giá vé máy bay hiện nay thực hiện theo nguyên tắc giá rẻ bán trước, giá cao bán sau. Trên các đường bay dịp hè đi lại đông thì giá vé sẽ tăng lên theo nguyên tắc này. Ngược lại, đường bay vắng khách thì các hãng sẽ khuyến mãi để kích thích nhu cầu đi lại của hành khách. Tuy nhiên, các hãng khẳng định dù giá vé có tăng nhưng sẽ không vượt mức trần quy định của nhà nước.